hồi duyên mơ. Hay cái này rất vui mừng được đón em Hải, Vũ Văn Hải ở Kim Môn sang combo của hát. Em lấy trên đôi loa Harvey Anh Quốc, Harvey Cúp Bát 25 tiếp kề ra. Thì bộ câu hình này của em như sau này, tức là em đã mua một chiếc vang Siso OS510 này ở một trung tâm khác, thì là không hay, lý do là áp thì được, set thì được đấy, ghép vào chiếc lọc David 1231 vào chiếc âm ly 203 đây bên này Omi. Anh có mô lại và em mua thêm đôi loa, chỉ nội dung là như vậy thôi đấy, và số rất quan trọng anh nhá. Nhà thật anh ạ, chuẩn nó chạy chuẩn quá nhẹ luôn, không phát được cái tiếng của nhà không phát được. Hôm nay em đã kinh môn trước rồi lên thăm anh nha anh, sau đó hôm nay đến tận cơ sở của anh ở tại xét tại nhà luôn. Cảm ơn em Vũ Hải, cái bát rất đều nhá. Một đôi Cali, rồi là Harvey đánh một con âm đi 203 Komi, chỉ bằng số Jiso OS là 10 em mua ở trường khác, thiếu một cây khả năng chiếm áp. 25 cuộc mộng rõ ràng khắc sâu bóng lắng trong cung đàn, em sợ đâu khăn vui duyên mơ. 25 cuộc rượu còn tay uống qua tháng ngày, cố quên đi người say hoài sầu không vơi, tình duyên ta tiếc uống thêm đi mày, ôm giấc mộng lớn những chiều lắng tiếng mưa rơi, đêm say chờ trong hàng đồng hồ thay lá, lá rơi đắp mộ cùng tên, lá bay chất lọc tuổi đời, nhớ người ta dọn ta giót nhìn.